South Korea. Mới đi Nam Hàn về, thành nhân cơ hội này trình bày cái chuyến đi này. Okay. We first flew to Viral China per their invitation to conduct a 3-day chanti. Đầu tiên tới cái trung tâm Tilosana ở Seoul để cử hành cái thiền thất 3 ngày. And so this is some of the pictures of that activity. And you see we have the live YouTube. Is it live YouTube? Yeah. We have lectures every day. Mỗi ngày có nói pháp cho nghe. Once in the morning about 10 o'clock, 9:30, 10 o'clock, and once in the evening around 7, I believe. Buổi sáng nó pháp từ 9 giờ, 10 giờ, 9 giờ rưỡi, 10 giờ. Rồi chiều thì nó pháp từ 7 giờ, 1 tiếng đồng hồ. So every session is about 1 hour. And it's because this is the first time they learn our style of doing chant. Này lần đầu tiên họ thấy được cái phương pháp luyện thiền của mình. Korean Buddhism is a very conservative. Bên Tam Hàn đó, cái Phật giáo của họ rất là bảo thủ. So the way they practice meditation hasn't changed much for a long time. Trước giờ tu cái thiền họ không đổi gì nhiều. And they are not very receptive to external influences. Ít bị ảnh hưởng bên ngoài lắm. So this is the first time for this generation they invited us over to share our version of chant. Mời mình qua để họ coi thử cái cách mình luyện thiền là sao. So it's not uncommon for them for a chant retreat to go pretty intensive. Thường nếu lúc họ luyện thiền đó, họ tu rất là gắt gao. But it's quite different from ours. Nó khác ở chỗ ta. Thì cách luyện chúng ta ở chỗ. It's for example, in our practice, we sit for an hour. Okay, nhưng bên chúng ta đó, thì ngồi một ngày một lần 1 tiếng đồng hồ, một thời 1 tiếng đồng hồ. Whereas they go as high as 50 minutes. Thường họ ngồi chừng 50 phút thôi. And so if you understand the way of training chant, cái vì mà biết cách là huấn luyện thiền đó, then you see that there's a secret, there's a reason why we make you sit for an hour. Lý do chúng tôi có cái lý do rất quan trọng chúng tôi khuyên quý vị ngồi 1 tiếng đồng hồ. Because it's more challenging and helps you progress a lot quicker. Ngồi nó hơi lâu như vậy nó khó hơn 1 tí, nhưng nó khiến quý vị nó tiến bộ lẹ hơn 1 tí. The difference of 10 minutes is huge in your practice progress. 10 phút thêm 10 phút thôi đó, nó giúp đỡ cái việc tu hành cái vị rất là nhiều. The Korean are very like a chant in their culture. Người Hàn ta rất thích thiền trong cái văn hóa của họ. Okay, right, Shana? I mean, they highly regard the meditation practices. Cái truyền thống văn hóa của họ rất thích về thiền. And it makes it very special culture, perhaps because it's so useful for them. Có lẽ tại vì cái thiền họ thấy thiền rất là có lợi.
Korean society is very stressful. Cái xã hội bên Nam Hàn nó rất là có cái căng thẳng tinh thần. It's so competitive. Nó rất có sự cạnh tranh rất là cao. For example, when you go to high school, quý vị đi học trung học, the kids, you know what the schedule is like? Quý vị biết cái chương trình họ ra sao không? The kids go to school they get up at 6:30. 6:30 dậy rồi. And then they eat breakfast and they hurry to school immediately. Ăn sáng xong, am I correct? Yeah, you have to arrive to school by 7:30. 7:30 á. Now I heard it's 6:30. Bây giờ cái cô Sarah lúc cái thời của cô, how long ago is it you had to arrive 7:30? Well, let's say in the past, not so distant past. Lúc trước không bao lâu đó, lúc trước đó, thì 7:30 là phải tới có mặt ở trường rồi. Bây giờ 6 giờ phải có mặt ở trường rồi. Okay, so they basically get up very early, eat breakfast, and hurry to school. And then you know what they do? 6:30 làm gì? What do they do? 6:30. They start studying mathematics. Bắt đầu đi học vào là có lớp ngay lập tức. And they study on their own. Học một mình thôi nghe. There is no official class yet, and you have to be at school. Because if you don't show up by 8 o'clock, you have a bad mark in your record. 8 giờ mà chưa có mặt ở đó, không có mặt ở đó là họ ghi sổ đen cái gì. Okay, and so school the classes start around 8:30 or so, something like that. 8:30 lớp học bắt đầu. And what happened is, so I asked them, so what do you study? Hỏi học lớp gì? What they say, we're not sure, but we know that about the first class, everyone sleeps. Không biết học cái lớp gì mà chị nhớ là cái giờ đầu tiên ai cũng ngủ hết á. Depends on the teacher, tùy ông thầy. Okay, majority of the kids would be dozing off during the first class. Đa số những đứa học trò mà lớp đầu tiên sẽ ngủ gật. Okay, so the real classes really begin for them until 9:30 or so. Này cái lớp đầu tiên mà học thực sự học là 9:30. And they eat lunch around noon or so. 12 giờ ăn trưa. And they finish school at what time? So I don't remember, around 6, and then we study again until 7:30 or 8. And then 6 giờ là học đến xong. You finish at 6 and then you have a dinner. Ăn tối ở đó at school, right? You don't go home. Okay, không có về nhà đâu. Phải ở đó ăn tối ở đó. And then they continue the tutoring classes. Yes? no, the self-study. The self-study. Sau ăn tối đó là phải tự học at school, right? And after that you go to tutoring classes. Rồi sau đó phải đi học thêm mấy cái lớp mà kèm. Okay, you pay a lot of money for these excellent tutoring classes. Trả tiền rất là đắt tiền để học mấy cái trung tâm huấn luyện thêm buổi tối đó. Okay, and they study for 3-4 hours. Okay, học tới 3-4 tiếng buổi tối nữa, học kèm thêm đó. And typically they don't go home until like 2 o'clock. No, I'm told that nowadays the kids go home at around. They don't go to bed until 2:30. 2:30. Bây giờ thầy nghe nói cái cô Sana chắc thế hệ cũ già, maybe Sana's generation too old or something. We're not sure, but thế hệ cô Sana chắc là lỗi thời quá rồi. Bây giờ con nít á, bên Đà Hàn á, nó khoảng chừng 2 giờ 2 rưỡi mới có quyền đi ngủ. They don't hit the sack until 2:30. So they have about 4 hours of sleep every night. Mỗi tối ngủ chừng 4 tiếng đồng hồ thôi. Can you imagine? This is a normal schedule for the kids. And if you want to go
into a you want to have a real good future, you have to prepare for the examination at a very early age to go into this entrance examination to the top schools in the country. Okay, và từ lúc nhỏ rồi quý vị phải chuẩn bị để thi vào những cái trường mà giỏi trong nước đại học. Alright, so you see, at a very early age, the kids are so stressed out already. And từ lúc nhỏ đó, cái đứa con nít đó, mấy em bé đó đã bị căng thẳng tinh thần rất là nặng nề. Actually, during our trip there, I saw a few of the high school students. Thì gặp một vài đứa học sinh, because they were brought over to our retreat to take a look. Được có mấy sư cô đó đem qua để cho nó thấy được cái thiền là sao. And I noticed something. Để ý thế. I asked them, do you have a course in meditation? Thì hỏi họ đó, họ có cái lớp thiền là không? In high school, in schools. And they said, no, không ai dạy thiền hết đó. Isn't that amazing? With that kind of stress to the kids, how could they survive without meditation? Cái căng thẳng tinh thần quý vị không có thiền, làm sao mà quý vị chịu đựng nổi? That is perhaps why as soon as they finish college and they start work, they become very interested in meditation at a very early age. Chắc có lẽ vì vậy mà khi mà họ đi làm việc, bắt đầu đi làm việc, học xong đi làm việc rồi đó, những cái người thiền nó rất là trẻ. Okay? Very, very young and they're interested in meditation already. Unlike here, where you wait until your body breaks down and you become interested in meditation. Cái xứ mình là khác, xứ Mỹ mình là khác. Cái vì đời cái cơ thể cái vị nó bình hòa rồi cái vị mới chịu tới học thiền. Because you realize that later you see that some people, some experience of some people who got a great deal from meditation to help their help healing. Trong tương lai sẽ kể tiếp cho quý vị biết những cái chuyện. Có nhiều người mà ta tới ta thiền ta cảm thấy chữa bệnh được. Okay. All right. So this here is an assistant professor at some university. Ông này là ông giáo sư đại học. And this is the abbess right here. Đây là ni sư viện chủ. Okay. Ni sư sẽ tới đây cái thiền thất, cái Phật thất tháng 6 này. She is coming to participate in to attend the Phổ Chi and Chán Chi here that starts in June for 4 weeks. And surprisingly, even though the schedule we set would start at 5 o'clock, thường chúng tôi nói là bắt đầu 5 giờ sáng, but we Love Home people would start at 3 in the morning as usual. Để chúng tôi đó, cái chương trình theo quen rồi thì vẫn bắt đầu từ 3 giờ sáng. A lot of people get up at 3 to participate. Có nhiều người thức dậy 3 giờ sáng tới tham dự. Yes. She told me that when she was novice, they wake up at 2 every day. At what? When she was novice, she had to get up at 2:30 every morning, and then she holds a old fish, Mm-hmm. and then wait until the 3 o'clock bell rings, and then she has to go around and do the old fish. Yeah, that's it. And do that every day. So to them, it's just normal. That's normal for Left Home people. We're talking about lay people during the soul retreat. Lay people get up, at 3 in the morning to start meditating with us. Ở Bắc Kinh, ở gì đó, ở cái Seoul đó, mấy người tại gia đó, người ta thức dậy 3 giờ sáng để bắt đầu thiền với chúng tôi rồi. Người tại xuất gia thì đối với họ không có gì khó khăn. Okay. And lectures are much better attended. Thường cái nói pháp thì nhiều người nghe hơn. Somehow
they just disappear during the sits. Họ lúc ngồi thiền thì nhiều người ta trốn, ta biến mất hết. Okay, probably gabbing in the hallways or somewhere. Sounds familiar? Chắc là họ chịu đau không nổi, nên họ chạy ra ngoài, họ đứng và nói chuyện với nhau. But when it comes lecture time, they come and occupy the room. So lúc mà nói pháp thì họ ngồi nghe. You know, they're very polite. You know, they have their own seat here. The Korean culture is the people there is very, very polite. Người Đà Hàn rất là lịch sự. Okay, very orderly, rất là giữ gìn ý tứ lắm. See how straight they sit, most of them. Quý vị để ý thấy ai ngồi lưng cũng thẳng hết. It tells you that they meditate. Mấy người mà ngồi lưng thẳng như vậy đó, là thường họ thiền mới ngồi lưng thẳng như vậy. Whereas the people who don't meditate as often, this man here, you can tell his back's a little bit bowed. Mấy người không ngồi nhiều, quý vị thấy lưng cong mà chân nó hở lên. Okay, and the legs is kind of not flat on the ground. Okay, I see that most of you are like that. And then this poor professor here, assistant professor here, cannot sit. Okay, ông giáo sư này, okay, he's a professor of, don't you dare laugh at him, physics. Đây giáo sư về vật lý nghe chưa? Yeah, physics. Yeah, he's no English. Oh, English. Okay, forget it. Yeah. So some kind of professor, doesn't matter. He's what? American? Huh? What is he? He speaks Korean like I think he's American. He's been there 9 years. His Korean, according to Shana, is perfect. Not perfect, but like she uses the words foreigners would never use, like the advanced word that has Chinese character. Like very Giáo sư tiếng Anh. And it's funny because he cannot even cross his legs. giáo sư người thông minh như vậy mà ngồi thiền bẻ chân không được nữa luôn đó. So and he could sit, maybe he even like he sits only in a comfortable position for 5-10 minutes and he couldn't take it, he had to stretch. And yet he was there the entire time. Cái gì dễ sợ không? Ngồi xếp bằng, chân xếp bằng không được, hở như hai cái ống cối, súng cối vậy đó. Mà tham dự lớp thiền từ đầu chí cuối luôn, 3 ngày liên tiếp. And he was in great pain. And he fought and he stretched his legs. He fought and he stretched his legs. Ngồi không được, duỗi, đau chân, duỗi ra, xong hết đau chân, co chân lại. So he was struggling the whole time. And finally, after 2 days, I felt sorry for him. I was expecting him to just go away, You look so bad. Mình ngồi thiền, tại ngồi trước mặt, he sits right in front of me. Okay. So I said, you know, this is not good for my Chan class. Very bad advertisement. They nói học trò mà ngồi mình mất mặt mình quá đi. Okay. I'm hoping just go away. Don't make a spectacle of you and me. Đi đừng có làm tôi mất mặt quá đi. He wouldn't go. And so after 2 days, I wouldn't leave. Hi. And he asked questions at every single session. Mỗi lần cái gì mà nói pháp, ông hỏi liên tiếp, hỏi à. Cuối cùng ngày thứ ba thầy thấy tội quá, theo cái đầu dài. So on the third day, I felt sorry for him, so I started teaching him how to train to get into half lotus even. Sau 2 ngày thầy thấy tội quá, mà it seems like I cannot get rid of him, so I said, okay, I teach you. 2 ngày thầy bỏ cuộc, thôi, đừng. Thầy chỉ cho ông ngồi cách luyện để mà ngồi bán dạ. And you see why I did that later. Okay, so everyone is very, very interested. You see how attentive they all are. Cái vị thấy không? Họ chú ý dễ sợ lắm. Something about the Koreans is weird. Okay, and this is a guy here who practices Hua Thổ.
Ok, ông này là ông già này là ông tu tham thờ đầu. Hóa thổ is the Korean way of meditation. Nam Hàn họ tu thiền, thường họ tu tham thờ đầu. This guy here has been transmitted Hoa thổ. Ông này ông tu tham thờ đầu do ông sư truyền cho. And he got to a pretty decent level, tới trình độ khá. He's the highest level of them all. Trình độ cao nhất trong cái nhóm đó. Okay. What level would you like to know? Biết trình độ nào? I'm not going to tell you. Yeah, but not here. Not on the internet. Okay, because I think Xianjie is showing his picture as well. So we're not going to embarrass him or violate his privacy. Anyway, so he practices Hoa Tổ, but he runs into a problem. Tu tham thờ đầu, bị kẹt, okay, for a long time, and he doesn't know how to resolve it. Bị kẹt mà không giải quyết được. Okay, and so you see, he's pretty intense. He sits in full lotus for an hour without any problem. Ngồi kiết già 1 tiếng đồng hồ không có vấn đề hết. Anyone can say that? Ai nói làm gì được không? 1 hour, no problem. Every single sit. Bữa nào ngồi 1 tiếng đồng hồ, vấn đề hết. See? Okay. All right, and this guy here also pretty intense. Practice taekwondo. Ông này ông luyện võ, and he wrecked his knee. I think his ankle. Hình như là bị hư bị đá nhiều quá, cái đầu gối nó bị hư. And so he gave up because he had pain. He couldn't meditate, and he came to us and participated the whole 3 days. Bỏ cuộc, không dám tu thiền nữa, mà dám tới ngồi luyện thiền của mình 3 ngày liên tiếp. Okay. And this is the entrance to the Buddha Hall here. Cái cổng cái cửa vào cái Phật điện ở đây. Okay. I believe this is a high school teacher. Hình như cô này để dạy giáo sư, thầy học ở đằng trường trung học đó. Yeah. No, she's writing thesis. She's doing her PhD, I think. No, this is a different nun. Yeah, no, this is another nun that teaches high school. And we have TV coverage lên đài truyền hình. And Shana, we're doing a good job translating. Cô Shana thông dịch, because I couldn't speak a single word of Korean. The Korean is so hard. Yeah. I didn't dare pronounce their names because I didn't want to say it wrong and may come out a different meaning. Thầy nói cái tên, like the name of some monks. Some names are pretty easy. Subul is easy, but Pyom Hyun, I practiced for the whole 2 weeks and I still don't get it. Anyway, so she does a good job translating. And this is a private interview. Đây là họ thâu riêng, cái cho nó phát riêng cho họ nghe nè. And lunch time here. The third floor is where the Buddha Hall is. And then second floor is where we ate lunch. Cái Phật điện là lầu thứ 3. This is Seoul. So real estate is very, very expensive. Cái Seoul, thành phố này nó rất là đắt tiền. Thành ra everyone has it's all built up. Mỗi toàn nhà lầu không. Lầu thứ 3 thì Phật điện, lầu thứ 2 là phòng ăn. And there wasn't enough room for people. Không đủ chỗ ăn, chỗ để người ta ăn. So people sitting here is full, and then they sit outside. Ngồi ăn đây, xong rồi còn ăn ở ngoài nữa. Alright.
You notice the one thing here, seaweed on all the plates. Quý vị thấy không? They have seaweed. The Koreans, every single meal has seaweed. And mỗi bữa ăn đều có rong biển và có kim chi. Every single meal. Everywhere you go, chỗ nào cũng có vậy. Okay? It's amazing and it's delicious. Nó ngon vậy sao? You see, it's all full and then people are still waiting. Quý thấy không? Chật ních vẫn người ta đang đợi ăn. We don't know where they go to eat. Không biết ăn ở đâu. Okay, so and now the basement level is for beginners. Và ở dưới lầu thứ basement thì có cái lớp cho người sơ cấp. And you see, it's quite a few people there as well. Cũng có họ ở đó cũng khá nhiều nữa. And okay, this place here, meditation place here, they teach meditation and they have a lot of children. Cái chùa này người ta có dạy mấy cái lớp cho học trò nhiều, con nít nhiều. Oh, one thing is funny. Cái là lắm. The Koreans, they cross their legs in the wrong order. Người Đà Hàn là lắm. Họ ngồi thiền đó, cái chân họ tréo, họ xếp trật cái thứ tự đi. Okay? The majority of them sit in the wrong order. Okay? Họ ngồi ngồi trật. Okay? And that is no big deal initially, but once you get higher and higher, it's going to be eventually cause problems. Tại vì trình độ mà thấp á, thì không sao hết, trình độ bắt đầu cao lên rồi bắt đầu sẽ có vấn đề. Okay, so that's why the meditation classes here and throughout the world, and they teach the wrong order, and there's no problem, is because the teacher's low level and the students are all low level. That's why you have no problems. Cái việc ngồi trật như vậy là cái đại đa số trên thế giới này là tại vì ông thầy trình độ thấp, học trò trình độ thấp thì không có vấn đề gì hết. Okay? So they were surprised. Thành ra họ bắt họ đổi cái tape và họ là lắm. They said, I've been meditating like this for my entire life. How come how come you have to do it? Họ có gì nghĩ một tí tại sao họ phải cần đổi chân? All right, and so they port a camera from the Buddha hall down to the basement. Thì họ nhiều khi nó phát đông quá thì họ xuống ở dưới basement, họ ngồi rồi họ nghe trên Phật điện ở trên đó. So we circumambulate around the Buddha hall here. Okay, the basement is slightly bigger. And this man here later would continue with us to the next China retreat in Jeju Island. Rồi ông này sẽ theo chúng tôi đó. Hai ông này với ông này, cái ông này. The two people, one here would follow us to Jeju Island. A few people followed us. Một số người thích họ chạy theo chúng tôi tới Jeju Island để tiếp tục thiền. And so this is during the sit. Ngồi đây là lúc mà ngồi như vậy. You see, this woman here seems to be enjoying the sit very much. Cái cô này có vẻ rất là thích, either she's smiling or crying, I'm not sure. I would like to think she's smiling. Thì hy vọng bà này đang cười. Okay. And this lady in the back here, cô này, she reminds me of the what is it? The Florida shooting. There's a girl who is very vocal on CNN, on TV. She looks just like her. Yeah, and very short hair, like a monk style, and she can't cross her legs. And she was there. Anyway,
Let's see, who else? Okay. You're right. This is the PhD thesis done. You're right. That's her. Okay. Đây sư cô đang sửa soạn cái bằng thạc sĩ. And this is Master Xianchu talking to some spider or something like that. Đại Thiền Trì đang nói, and the guy behind you, right? Oh, you don't know him. The old monk back there, I think he's leaning. Hey, spider, how you like Chan meditation? Okay. And is Shana lecturing? Oh no, I mean translating. The Buddha hall is very nice. Cái Phật điện đẹp lắm. It's very nice and decorated, very tastefully decorated. And this is the nun who's preparing a PhD thesis and said, your legs hurt or not? Chắc quay lại hỏi cái chân có đau là không? They're not used to, most of them are not used to our style of hardcore training. Cái chương trình mà cái cách mình huấn luyện nó nặng, nó khó. And this is the reason why I finally decided to teach that assistant professor. Đây là lý do tại sao thầy ngày thứ ba thầy bắt đầu dạy ông này ngồi thiền. You know why? Have you figured it out? To get rid of him. I said, I teach you how to train. I will show you how to train your legs for half loaded. Nó bây giờ tôi chỉ ông cách luyện cái chân để ngồi thì cũng bán nhà. Would you like to learn? So, yeah. No, thầy dạy tôi đi. So I show him how. I said, now you go to the side and you sit over there. You hear? And train. And so I taught him to lean against the wall to train for this part. Okay. And khiến khích ông ngồi dựa lưng để mà see. That's how I got rid of him in front of my face. Gạt qua một bên. So now instead of sitting in front of me, he sat to the side. Okay. Okay. Things you don't really understand the intricacies of teaching Chan. Cái gì cũng thế nào biết dạy thiền nó khó vậy sao? You see, so he usually is the only one who sits like that. He never could figure out why he had to change seats. Thì tôi đuổi khéo không được, mừng vậy sao? And now this is during the lecture, đang giảng, đang nói pháp, and this is a trainee who's got into a trance and started doing things with her hands. Cô đang múa tay. You've seen that in our people here, haven't you? Quý vị ở đây thấy không? Yeah, we do it here. So everyone was a little bit frightened of her, and we said, don't worry, it happens a lot during Chan meditation. It's normal. Chúng tôi thầy phải nói là không sao, nó rất là thông thường, cái gì đâu mà sợ. Okay. Or rolling her neck. She's moving constantly. Cô này nhúc hoài như dòi vậy đó. Okay. Walking, sitting, meditating. She's very, very, very animated. And this is Shana's aunt, I think, who came from the countryside, I think. To allow me that freedom, okay? They don't know. Gia đình cô Shana tới thăm cô nè. This is the only time they get to see her. You see how happy they are. Oh, finally, my niece, my favorite niece, my only niece. Okay, and look at Xian Tong here, so happy. I don't know why. Cô Hiền Thông có vẻ thú vị dễ sợ. Maybe looking at enjoying, see how painful it is for all these poor Koreans. Chắc thấy mấy người Đà Hàn đau đớn mà cô thích lắm. She was happy the whole trip. Cô này cái cuộc du lịch này cô khoái vậy sao? Yes, she's enjoying herself. And this is a family here. I think some family I don't recognize. Gia đình ai thầy cũng biết này.
You know, recognize anyone here? Oh, yeah, Shana. Shana. See the aunt here. This is the mom, the 3 aunts, the mom right here. She's dressed for the occasion. And this is, I think, her boyfriend. Như bạn trai thì phải. Oh, the husband. And he's a meditator too. She's child meditator. Ông này cũng thiền nữa. He's half lotus or full lotus? Half lotus. Bán già. Cool. He's six pack here, you know that. Cái bụng này có bắp thịt. He's very cool. And this is we pose also with the sangha here. This one is coming June. This one coming December. This one coming after me. She's working her thesis, so she's like to come for training. Cô này xin ni sư này qua đây tháng 6, 4 tuần. Ni sư tháng 12 sẽ qua đây được huấn luyện với chúng ta lâu dài. Ni sư cũng tính xin qua để đang đợi làm cái luận án mới qua được. Okay. And this, if you're wondering what this is about, cái thắc mắc gì không này, on the second day or so, ngày thứ nhì đó, I noticed people were struggling a little bit. Thầy để ý ai cũng khó khăn tí. So we decided to have Beno Xiển Thung come up and teach them how to stretch. And thầy biểu sư cô Hiền Thông đó dạy cho họ co giãn tay chân tí. And you notice, see, your master is the most flexible. I thought I pointed out to you. Thì để ý thầy người dẻo nhất. Look at the whole room. They're all struggling. Như thấy không? Không ai ngồi thẳng á. See how flat. Even Xiển Thung, look at this. You see? Xôi Hiền Thông mà đang dạy, ta cao dạng, cũng cong cái lưng cong như là rùa vậy đó. Okay. Turtle back. Okay. Yeah, this lady is not bad. She probably does yoga. Cô này chắc làm yoga. Okay. But this is what you do, happens to you when you meditate for a long time. Okay. Cái vì ngồi lâu đó, người nó dẻo nè. Okay. Your body becomes more flexible. Càng ngồi lâu càng người càng dẻo. The higher you get, the more flexible your body becomes. Cái trình độ càng cao, cơ thể, tay chân càng lỏng đó. Alright. And so you can tell these people can't even stretch. And this is a favorite part of the day for them, I think. They stretch. Nên đây là họ thích, họ được dạy cái là họ khoái lắm. Okay. This is a high school teacher. Đây là cô dạy trường trung học. Okay. And so they have a degree, and then they are allowed to work, hold a job. Thành bên kia the left home people, the monks and nuns are allowed to, they are encouraged to go to attain a degree, and then go to work, get a job. Bên kia mấy sư cô, mấy thầy có thể ra học bằng xong có quyền đi làm việc. Alright? And I cannot tell you which woman in this picture had this photo have some problems. Rồi thầy không tiện nói cái vị biết trong cái hình này có một cái người mà họ bị vấn đề. When she meditated, she started crying and having a hard time breathing. Thì lúc mà ngồi thiền đó, cái ngày thứ ba đó, the third day or so, ngày thứ ba cô bắt đầu khóc và bắt đầu thở không được. She complained. So I had to tell one of my students, so that's an obstruction. That's an obstruction
from the troublemakers, from the ghosts and the spirits. Đây là bị mấy con quỷ nó tới nó phá. Now, you don't realize it, quý vị không biết chừng này. When we hold a meditation class like this, quý vị lúc mình lúc dạy thiền quý vị đó, there's a lot more going on behind the scenes. Nhiều chuyện nó xảy ra quý vị không có biết. If you are teaching Chan meditation, the way we teach, we get a lot of obstruction, we get a lot of troublemakers. Thường dạy thiền những cái gì cái thiền tông này đó, thường bị nó tới nó phá. Anyone had that problem before, in prior classes? Okay. She couldn't breathe. She started crying, and in some cases they even start screaming and so forth. Khi bị khóc, bị thở không được, bị đấy đó. And that's a problem. And people are scared, and they don't dare meditate anymore. Gặp như vậy họ sợ. Not only the people who happened to them, also the people who were there. They say, "Oh my God, this is what happens. People who meditate. I don't want this." Làm như vậy nó khiến cái người đang bị cái tình trạng nó bỏ cuộc, hoặc những người xung quanh mà thấy họ sợ không dám tu thiền. That's what happened to the Vietnamese. They're scared. They said, "Don't meditate because you're going to run into problems." And so of course you run into problems, and so we fix this problem for her. Vấn đề này là bị nó tới nó phá. Thầy sai học trò thầy, I said, I don't want you to try the next time this occurs again during a sit. I want you to resolve it. Okay, beat up on the ghost. Thầy sai học trò thầy, nó dám tới á, một lần nữa, lần sau nó tới nữa. It happened twice, and I didn't say anything the first time. Second time I didn't say anything. Second time was worse. Okay, lần đầu tới nó bắt đầu nó khóc nhẹ nhẹ, thầy làm lơ. Cái lần ngồi thứ nhì đó, nó khóc nhiều hơn, và bắt đầu nó sao bả than phiền. So the first sit she just cried a little bit. Second sit she cried a lot louder, and then she complained she couldn't breathe afterwards. So I told my student, one of my students, left home students, I said, if it's an attack from the ghost, if they come again, I allow you to beat up on the ghost. Thầy nói học trò thầy nói con quỷ nó tới nó phá, thành nó dám phá cái lớp mình đó, thầy có quyền cho phép con quánh nó thử đi. So I said, so you know what happened? Chị sai ra. Yeah, right. Boring, I know. Okay, gì ra? Never came back. Không dám tới luôn nè. The person never came back? No, the ghost never came back. The person could meditate without any problems. Cái cô này có thể, con quỷ nó sợ, nó không dám tới nữa. Just in mere fact, I told my student, I allow you, if during the sit they attack this person again, I allow you to teach the ghost a lesson. Thầy nói là hai học trò thầy trong lúc mà ngồi như vậy, nó con quỷ tới nó phá, thầy cho phép con trị nó. Okay, I taught how to do it, dạy nó cái phương pháp trị nó. Con quỷ nó không dám tới đâu nữa. Never dare come again. Okay. So in order to teach you meditation, we do a lot more. We need to protect you. We need to help you to make sure that you can pass all these. These troublemakers are kept at bay. Nên quý vị biết dạy thiền nó phức tạp, không phải dễ như quý vị tưởng đâu. Phải giúp quý vị, bảo vệ quý vị để canh chừng mấy con quỷ nó không được tác quái. That's what they do. They come and cause problems. That's normal. Thầy cười, thầy nói, I said, wherever I go, thầy đi đâu đó, I know the big shots know me. Thầy lúc thầy đi dạy, thầy biết mấy cái tụi mà đại vua quỷ nó biết thầy. The ghost kings, they know me. The demons, they know me. So they don't bother. Họ biết nhau rồi, thành họ không tới nó phá. It's a small troublemakers that only come. Only local troublemakers who come. Yeah. Mấy cái đứa mà con quỷ nó, they're localized. The small ghosts, they're localized. They cannot go very far. Whereas the ghost kings have a much broader, much bigger
much bigger domain. Mấy cái vua quỷ thì nó cái phạm vi nó lớn, còn mấy cái tiểu quỷ nó phạm vi nó nhỏ, so they don't know. That's why they come and cause trouble. Thành nó tới nó phá là chuyện thường. It's normal for us. Okay, so anyway, it's a lot more. See this guy here. I mean, he's like. I'm not sure you understand, but he's such a great, he's a great person. Ông thầy nó hay lắm. Quý vị biết không? Thầy nói, you know, I applaud you. Thầy nói tôi phục ông. He said why? He said not because you're a professor. Không phải tại ông là giáo sư mà tôi nể ông. Tôi nể ông là tại vì ông là người giáo sư đầu tiên mà tôi biết mà dám làm. Dám chịu khó như vậy. I said, you are the first professor I know who struggled so much at Chan and you don't give up. Most professors will give up already. I know. Okay? Mấy ông giáo sư không dám tới đâu. They come to our Chan class, let alone, you know, tough it out like that for 3 days straight. Mấy giáo sư sức mấy mình dám tới luyện thiền với mình. Đừng nói chuyện thiền mà cày với mình 3 ngày liên tiếp như vậy. Every day. Okay? You can't. Ngày nào cũng thôi. Okay. And he struggled so much. Mà mỗi lần mà ngồi it hurts so much, he has to stretch it out. Mỗi lần mà ngồi, mỗi cái thời ngồi là cũng đau đớn dễ sợ. Phải duỗi chân ra xong xếp chân lại. It's a struggle. It's a struggle for him every single sit. Okay. It hurts so much that he has to release, stretch his legs and then buckle up again. It's very impressive. Okay. He doesn't look tough. But he's very tough. Or could be he enjoys the vegetarian food there. Có thể là tại vì ông thích đồ ăn ngon. Okay. All right. And I don't know who's stretching. His legs are stretching here, but everyone, you know, during the sits, they don't. It's too much for them. And then we talked to them a little bit about the relics. Kể cái chuyện xá lợi một tí cho họ nghe. You see, they have a lot of interest. This is a sash that shows that they're fully ordained. Cái màu này là màu cho thấy quý vị thấy là họ đây là mấy sư cô ấy. They wear gray and orange. Hệ thống họ là mặc màu xám với màu cam như vậy. Okay. All right. Okay. And because of this professor, another guy figure he can relax as well. Nhờ cái ông giáo sư này, cái ông ấy bắt chước để mà vừa luôn mà cho nó thoải mái như thế. Right? But the nuns there, the monks there, no monk came. No monk, right? So no monk. Nên là thành phố Seoul không có ông sư nào hết đó. Toàn sư cô không à. Very respectful. During lecture time, they usually wear a sash. Normally they don't wear a sash. Thường á, họ không có mặc đóng cái y như chúng ta. Okay, màu cam như vậy. Only for ceremonies and important events they would put on a sash. Cái quan trọng họ mới đắp y lên. Mà nói Pháp họ đắp y đàng hoàng. So they are very respectful of the Dharma. Nên họ rất là kính trọng cái Pháp. Okay. And I was joking most of the time. Thầy chỉ đùa thôi mà. And they put on the sash. That's why I mean, what are you doing to me? You see how serious this is? Chăm chú dễ sợ. And you listen to my lecture, it's all jokes and, you know, mostly jokes and cái gì nghe thầy nói Pháp vậy, see, it's just like today, mostly jokes, đùa không à. And look, why is he always joking, he says. They probably thinking, chắc họ thắc mắc, ủa sao ông này nói Pháp mà cười, chuyện có hài không vậy? Okay. And then this is the end. Sau đây lúc mà kết thúc, we do transference, hồi hướng công đức. Okay.
And they said, oh, the Chinese sounds so funny. They said, hồi nay sao tiếng Tàu nó lạ quá. And after that, this is the translator. She's a very famous translator, right? Interpreter. Đây là cái bà này thông dịch viên rất là nổi tiếng. Okay. Instantaneous. You speak in Korean or English, she translates into Korean and vice versa, instantaneously. Vừa nói Pháp mà từ tiếng Đại Hàn qua tiếng Anh hoặc tiếng Anh qua tiếng Đại Hàn, cô thông dịch ngay lập tức. There's a mark of professional translator. Okay. Mấy người ta làm như vậy đó. Okay. And she wanted to translate, interested in helping translate our Dharma, our books to Korean. Go there. Yes? Our sutras and so forth. Right, Shana? Or did she back up? No, I told her to read the book first and then let's talk about it. She liked it. Thích lắm. Okay? Anyway, you see I'm smiling here because, oh, thank God, it's over. 3 days, it's so small, I couldn't walk. Cái gì không? 3 ngày lên cái chỗ nó nhỏ, so I had to sit there the whole day. Sao phải ngồi cái ngày, my leg hurt so much. Oh no, I need to look good. Ngồi cả ngày, tại không có chỗ đi nữa. Okay, thành mình thôi kệ mình chịu đựng đau đi, kệ mình đau sao mình đi nó kỳ quá. If I stand up, I couldn't walk. What would people think? Đứng dậy mà đi không được, người ta cười mình chết. So I said, I might sit here and die. Okay, ngồi đại. So when it's over, I said, oh my God, I feel so good. And xong rồi thì mừng dễ sợ lắm. Okay, so that's all the time we have for you today. Ngày hôm nay nói là hết. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Yes, sir. I have 2 questions. First, you were saying that people, when they learn the lotus pose, they do it incorrectly. Yes. Do they teach it that way because it's easier, but you don't progress further, or why do they do that? No, the order is wrong because they don't know better. Because the teacher was not taught properly. And then the second question, you were talking about troublemakers. Did you mean people were having physical pain while they were doing it, or was it kind of emotional pain that's brought up? There are things that happen when you meditate, and that's not supposed to happen. Usually, a ghost comes and causes problems for you. We know that because I went through a lot of that myself. I've seen a lot of that myself through experience, so I recognize those things. Okay. When you say, the ghost what is the ghost exactly? Is that a ghost is a yin being, yin and yang. Okay. We are in the middle. We both yin and yang. So the ghosts are yin. The demons and the spirits are yang. Okay. And they're invisible to us. But if you meditate after a while, you can open your spiritual eye, you actually can see them. They actually exist. We share the space with them, that's all. It's no big deal. So, it's quite commonplace for us. It's not. You don't have to worry about it. It's our work. We need to deal with everyone so that we can help everyone. Yeah, it's always. But the ghosts are usually the troublemakers, the yin beings. They like to go around cause troubles for you. They at your house, they're at the temple, they're here today. They sit next to you. So we share the space. It's no big deal. Vì biết cái quỷ là gì? Quỷ là cái cõi âm thì nó mình sống chỗ này thì mình cùng một chỗ này có cái âm với dương nó mình chia sẻ với nhau, không có gì mấy. So that's why and some of the ghosts have conditions with you. That's why they can come and harass you. And they don't harass the next person because they have connections with you in the past. Rồi con quỷ nó phá người này muốn phá người khác, tại sao? Tại trong quá khứ cái vị có tạo duyên với nhau rồi. Okay. Thành ra bây giờ nó quyền phá cái gì mà nó không phá người khác, tại không có duyên. If they don't have condition, others they cannot. Okay. So that's why we, I experienced those conditions. Why we know how to handle those cases. Thì gặp nhiều chuyện như vậy rồi, thành ra biết cách đối phó với nó. Okay.
So there's always small troublemakers that will cause problems. So, là thường đi đâu cũng có mấy cái đứa tiểu quỷ nó tới nó phá. The big ghost kings and demon kings, they don't bother with us. Cái tụi vua quỷ với vua ma thì nó biết mình, nó không tới phá. Mấy tụi nhỏ tới nó phá. Okay. Yes. Another question? Yes. Well, how do you beat up a ghost? How do you beat up a ghost? We don't teach you that. Okay. Okay. We teach you. You teach you to take a beating first. You take a beating first, and once you pass the test, and then in the future, when you reach a certain level, then we teach you how to beat up a ghost, in order to help others, So you were not for yourself. See, I taught my students already, but now I said with that skill, now you can use that skill to help others. Okay, that's our style of training. It's a good question. How do you beat up on a ghost? Sao mà quýnh quỷ bây giờ? Tôi nói chúng tôi không dạy cái chuyện này. Chúng tôi dạy cái vị nhẫn chịu con quỷ nó phá. You first learn to endure the troublemakers. Okay, and look at your own affliction. Nó tới nó phá mình, khiến cái phiền não, thì phải tập nhận cái phiền não đó. You need to learn to endure it first. That's part of our Chan training. Cái thiền chúng tôi là như vậy đó. Okay, that's a very important part of our training. Cái đó là cái phần rất quan trọng của huấn luyện chúng tôi. We don't teach people. Yes, it's that. It's not that hard. There's skills that we can teach you right away and to do those things. We don't. Có cái đó quýnh quỷ nó không khó gì, nhưng để chúng tôi không dạy những cái chuyện đó. Okay. First thing you learn to patiently endure. It help build your patience. Nhẫn như vậy giúp quý vị tu cái nhẫn, cái tính nhẫn cái đó. Okay. And then later, when you are in a position, when you become have some real skills, and you're in a position to help others, then we teach you how to protect others. Thì trong tương lai khi mà quý vị có mà công phu rồi đó, rồi mà lúc mà phải cần giúp người khác, thì chúng tôi thì dạy quý vị cách giúp người khác. Okay. So don't worry about it. We are doing it for you right now, so you don't have to worry about these things. Occasionally we let them come and harass you a little bit and see whether you get afflicted or not. Lâu chúng tôi để nó tới nó phá quý vị có thử quý vị có phiền não là không? Okay, it's a test. You get afflicted, say, I'm not coming back here. This is not funny. This is not funny at all. Having a kid in here and making noises when I'm meditating, when I'm listening to the Dharma. Oh, this is a horrible temple. I'm not coming back ever. Tough luck. Thành trong quá khứ có người nói trời ơi chùa kỳ quá, con nít nó ồn ào mà tôi tới tôi thiền mà nó ồn ào, sao mà tôi chịu thiền cái kỳ á, tôi không bao giờ trở lại. Thầy cười nó đi đừng có trở lại. Cái hàng người đó tu thiền được. It's the wrong person. Chan student for us. We're not interested in those people. Okay? We train the people because part of our training is to help you become more patient. That's the training. You become patient by enduring what you don't like. That's the training. Thành quý vị biết không? Cái thiền mình nó huấn luyện quý vị là huấn luyện đầu tiên là huấn luyện cái nhẫn gì? Nhẫn gọi là nhẫn chịu cái mình không thích. Okay? You need to endure it. That's the Chan training. Like it or not. Cái nhẫn thiền mình luyện như vậy đó. It's not supposed to be pleasant, okay? It's supposed to be painful. Thành nó phải chịu đau, phải khó chịu. You see that? That's a training. That's a hardcore. That's the way Chan has always been taught. Cái thiền trước giờ nó là như vậy, nó có khác vậy đó. Only nowadays I'm so disappointed. Bây giờ thầy thất vọng vậy sao? The Chan teachers don't teach this way anymore. Bây giờ mấy ông thiền dạy thiền không dạy như vậy nữa. So it means that your meditation practice lacks the proper foundation. Có nghĩa là không dạy, nhưng có nghĩa là họ không dạy cái căn bản đúng của cái thiền. You have the proper foundation, you cannot progress.
quý vị không đủ cái căn bản, quý vị tiến bộ không được. Okay, alright. So I believe we are one of the rare few temples left, places left where we teach you the hardcore, the traditional way of meditation. Cái chùa này là một trong chùa duy nhất còn lại mà dạy cái phương pháp mà huấn luyện truyền thống của thiền đó, nó như vậy đó. It's always been taught this way until recently. Tới bây giờ đó mới bắt đầu đổi thôi, chứ còn lúc trước họ chỉ dạy thiền như vậy đó. Okay. So that's why you all become weaklings, thành quý vị yếu. You can't take it. You can't take it. Too much for me. Khó, too difficult for me. All right? The Koreans are tough. They fought. Họ cứ tranh đấu hoài. They don't give up. You know, I would tell you this frankly, honestly. I've conducted chant meditation retreats like this in this country, and I lose 2/3 of the class the first half day. Everyone wants to sign up, and then after 1 or 2 sits, they leave. The Koreans, I lost about maybe 20% maximum. They're not afraid. Như người Đà Hàn á, là mất ngược lại là mất có khoảng như 20% thôi. Ở đây là mất là còn giữ mất 2/3. Okay? Người Đà Hàn, they help. The culture is very, very tough. Like even the kids are so tough nowadays through their education system. No meditation. And yet they have to survive. Okay? Không có thiền sao quý vị chịu đựng căng thẳng tinh thần được, mà đứa học trò bên Đà Hàn nó phải sống còn. So I suggested to the teachers, I said, you need to introduce meditation classes to the high school level. Otherwise these kids will not be good for them. Okay. Thành phải khuyên bên đi hệ thống vào phải dạy thiền, ngay từ trung học phải dạy rồi. It's necessary, phải cần dạy. If you feel your life is stressful, you definitely need to meditate. Otherwise, your body breaks down. Stress will kill you. Invisibly kill you, destroy your body. Like it did to my body. Thì quý vị biết không? Nếu cuộc sống quý vị mà căng thẳng, tinh thần nó căng thẳng lắm, quý vị phải thiền mỗi ngày. You need to meditate every day to deal with your stress. Mỗi ngày phải thiền để mà đối phó với cái căng thẳng tinh thần của mình. Nếu không á, cái căng thẳng tinh thần nó sẽ khiến quý vị bệnh hoạn dễ sợ lắm. Thầy đã bị